Kể từ hôm nay, tập đoàn BE thành lập, quỹ di sản Yến Thanh, trao thưởng hàng chục triệu, chiêu mộ đệ tử Yến Thanh. Lâm tổng, anh chi nhiều tiền thế, và vụ tai nạn xe 3 năm trước có liên quan không? Yến Thanh môn y võ song tuyệt, lấy xương nuôi mạch, lấy khí thông lạc. Tôi xây y quán chỉ để tuyệt học ngàn năm, cứu nhiều người hơn. Ngân châm độ khí hóa giải ế tắc trong vô hình. Thấu cốt châm của con đã đạt được 7 phần chân truyền. Thầy thuốc càng cần tự bảo vệ mình. Xem chiêu. Đại sư huynh, y võ chi đạo, tâm chính mới là tầng thứ nhất. Sách ghi khí trệ thì gân co rút, gân co rút thì xương nguy. 3 năm trước, chân của tôi Tây y nói thần kinh của tôi đã chết, nhưng Yến Thanh môn có thể lấy gân nuôi xương, khôi phục lại sức sống. Vòng thi cuối cùng bắt đầu. Bạch chỉ, xuyên khung. Bài thuốc này chữa chứng hàn tí, nhưng thiếu một vị thấu cốt thảo sẽ làm tổn thương kinh gan. Gân dẻo thì xương mới thuận. Mạch nhâm đốc không phải là huyền học, mà là đường đi của khí huyết. Phim cờ tờ xương chân của Lâm tổng cho thấy không có dấu hiệu hồi phục. Anh đang dùng vốn để cổ suý cho huyền học. Y học cổ truyền truyền thừa ngàn năm, cứu người là bản năng khắc sâu trong huyết mạch. Yến Thanh môn không xuất hiện, tôi sẽ xây một sơn môn, đợi họ đến. Sư phụ, cảm ơn người bao nhiêu năm đã dưỡng dục con. Đồ nhi không muốn phá vỡ môn quy, con nguyện xuống núi tìm cho Yến Thanh môn người thừa kế thực sự. Gân nếu nối lại được thì xương có thể mọc, xương nếu thẳng thì gân tự thông. Y học cổ truyền truyền thừa ngàn năm, cứu người là bản năng khắc sâu trong huyết mạch. Yến Thanh môn không xuất hiện, tôi sẽ xây một sơn môn, đợi họ đến. Thằng em tốt của tôi, ngồi xe lan cũng muốn chiếm spotlight, chẳng phải là muốn đoạt quyền sao? Ông nội cũng già rồi nên lú lẫn, để một kẻ tàn phế làm người thừa kế. Nó vào y quán đốt tiền, hội đồng quản trị đã bất mãn. Anh nói xem, nếu nó ở giữa đường bất ngờ bị đâm, ông nội cũng chỉ trách tôi chăm sóc không chu đáo. Đi đến đường Thanh Tùng. Không phải Lâm tổng nói đến sân bay sao? Không nên hỏi thì đừng hỏi. Tôi nói cho cô biết, tài xế anh ta đi nhầm đường rồi, qua bên kia đường lên xe đi. Được. Nhanh lên Sâm thiếu, họp hội đồng quản trị sắp trễ rồi. Anh ta không tránh được xe. Cẩn thận. Không sao chứ? Chỉ là tiện tay thôi, không cần hậu tạ hậu hĩnh đâu. Nhưng mà một bữa cơm thì được. Tôi thấy anh khí nghịch ở Kinh Túc thiếu dương đầm, gần đây bị mất ngủ, đổ mồ hôi trộm đúng không? Anh phản ứng gì vậy? Tôi là thần y giang hồ, lừng lẫy của Yến. Gặp được tôi là phúc của anh đấy. Ngự Sâm, sao rồi? Em có bị thương không? Thật là dọa chết tôi rồi. Cũng ổn. Cuộc sống của người giàu cũng khoa trương quá rồi. Sàn nhà này đi 3 vòng, lòng bàn chân cũng cạo ra được bụi vàng. Chẳng lẽ mình vừa xuống núi đã cứu được một vị thần tài sao? Tập đoàn BE sáng nay đột ngột lao dốc, hồ đồ. Chưa có sự cho phép của tôi tổ chức họp báo gì chứ? Bảo cậu tìm bạn gái, lúc nào cũng chống đối tôi. Nha đầu, Ngự Sâm nói cháu là bạn gái của nó. Anh ấy mạch nhâm đốc rất dễ sờ. Cô ấy là một thầy thuốc nổi tiếng trong giang hồ, có thể chữa khỏi chân cho tôi. Y học cổ truyền đã lỗi thời rồi. Ngự Sâm, đừng để bị thầy bùa giang hồ lừa.
Anh chắc là bị tắc kinh tâm bảo. Nửa đêm tim đập nhanh đúng không? Còn nói năng khó nghe nữa. Cẩn thận đột tử đấy. Mời số năm 2021 đến. Sao anh đến muộn vậy? Đi nhanh lên, lát nữa người ta tan làm bây giờ. Hợp đồng kết hôn 3 tháng. Trong thời gian đó, cô phải phối hợp với tôi, tham dự tất cả các sự kiện công khai. Bao ăn không? Có sườn xào chua ngọt không? Thẻ này đủ cho cô ăn khắp thành phố. Với điều kiện là đừng động vào chân tôi. Chân của anh. Kinh túc tam dương đều bị tắc nghẽn cả rồi. Lúc anh ngủ vào ban đêm, có phải thường xuyên bị tê bắp chân không? Còn luôn gặp cùng một cơn ác mộng. Cô điều tra tôi. Lưng của cô có vết thương cũ, chèn ép thần kinh mới dẫn đến tê bắp chân. Mấy bác sĩ Tây y đó chỉ biết bảo cô phẫu thuật, còn tiểu thư đây, 3 mũi châm là có thể khiến cô... miệng, cầm thẻ đi, biến đi nhanh lên. Anh có ý gì vậy? Sư phụ tôi nói, thấy chết không cứu sẽ bị sét đánh đó. Nếu anh không cho tôi chữa, tôi sẽ ngày nào cũng đứng bên giường anh hát đại bi chú Nam Mô A Di Đà Phật. Điều tra là lịch sư phụ của cô ta, tập trung vào các ngôi chùa và bệnh viện tâm thần. Huyệt túc tam lý kết hợp châm cứu, đảm bảo 3 tháng sau, anh đi lại như bay. Sau vụ tai nạn xe năm đó, mọi người đều nói tôi không thể đứng dậy được nữa. Họ nói anh không đứng dậy được là vì thiếu một mũi châm quan trọng. Đây là cách điều trị của cô, sao? Cơ bắp có phản ứng, nghĩa là thần kinh chưa chết. Bắt đầu từ ngày mai, mỗi ngày châm cứu 2 tiếng. Chữ thêu này của cô lấy từ đâu ra? Thêu ở chợ 5 đồng thôi. Muốn tôi thêu cho anh sớm sinh quý tử không? Nói cho tôi biết, tiếp cận tôi rốt cuộc là có mục đích gì? Mạch của anh yếu đến mức như ông già 80 tuổi, còn nghi thần nghi quỷ nữa. Cẩn thận liệt dương. Bất bình lần này xuống núi phải ghi nhớ môn quy, không được gây chuyện thị phi, tham luyến sự phù hoa dưới núi. Nhất định phải sớm tìm sư đệ về. Nghe nói Yến Thanh Môn cao thủ như mây, hôm nay may mắn được gặp. Tôi cảm thấy đây thật sự là phúc của đời mình. Không biết lần này tiên sinh xuống núi có dự định gì? Tìm người. Tiên sinh tìm người là giả, tìm thú mới là thật đúng không? Thật giả giả không cần phân biệt. Lâm tổng coi tôi là thượng khách. Lữ mỗ trong thời gian xuống núi nhất định sẽ vì Lâm tổng mà giải quyết khó khăn. Cô gái nhỏ mà anh vừa nói chẳng qua chỉ biết một vài võ mèo cào 3 chân của lang băm giang hồ mà thôi, không đáng nhắc đến. Lữ mỗ nhất định sẽ vạch trần bộ mặt thật của cô ta cho Lâm tổng thấy. Cho anh xem một thứ. Nhật khởi nguyệt lạc bài kinh kỳ. Chẳng qua là với công pháp dưỡng sinh của Yến Thanh Môn chúng tôi có 3 phần tương tự mà thôi. Đây cũng chỉ là một vài trò múa rìu qua mắt thợ mà thôi. Không thành công được đâu. Cái con bé không biết từ đâu chui ra, nhà đầu nhà quê. Chỉ sau một đêm đã cô dâu mới của Ngự Sâm, không những trở thành cọp ngáng đường thừa kế gia tộc của tôi, mà còn cả ngày nghĩ đến việc chữa chân cho nó. Nhưng trước mặt Lữ tiên sinh, cô ta cũng chỉ có thể là châu chấu đá xe. Thú vị. Nào, hợp tác vui vẻ. Nào hai vị, nhìn vào đây cười vui lên một chút. Nào Lâm tổng, cười chúng ta một chút đi, cười vui lên được không? Cô thấy tôi giống người biết cười sao? Trong khi Tông Kim dám có nói, khí trệ thì mặt cứng đờ, can hỏa của anh vượng đến mức có thể dán chứng được rồi. Đây là hôn nhân hợp đồng, đừng làm chuyện thừa thãi. Được rồi hai vị, chúng ta làm lại lần nữa được, cười vui lên nào. Nhìn vào đây, 3, 2, 1. Năm đó nếu không phải anh bảo em rời xa anh ta,
Người trở thành phu nhân nhà họ Lâm, đáng lẽ là em. Tầm nhìn, tầm cỡ. Nó là một tên què. Em ở bên nó thì có gì vui vẻ chứ. Yên tâm đi. Ngày cưới, anh đã sắp xếp xong rồi. Em cứ chờ xem một vở kịch hay đi. Anh đừng quên em nhé. Em chỉ thích cái đồ xấu xa này của anh. Tại sao đại sư huynh lại xuất hiện ở đây? Chẳng lẽ thân phận của mình đã bị phát hiện rồi sao? Xem ra hôm nay không thể sử dụng thủ pháp của Yến Thanh Môn được nữa. Giang tiểu thư, Lâm tổng đã đến thảm đỏ, truyền thông cũng đang đợi cô. Tôi dặm lại lớp trang điểm. Nghe nói nhà họ Lâm ép cưới là để tranh giành quyền thừa kế. Thật sao? Cô dâu vẫn chưa xuất hiện. Chắc không phải bỏ trốn giữa chừng rồi chứ. Dreamer lớn thế. Ngự Sâm, ốc vít xe lăn lỏng rồi. Có cần anh giúp em vặn chặt không? Anh mà dám động thêm một chút nữa, em nói cánh tay của anh sẽ phế trước chân em đấy. Chụp cho tôi rõ nét vào. Hôm nay là ngày trọng đại của em trai tôi. Tên què nổi điên rồi. Chợ đầu mối phốt nhà họ Lâm. Chụp nhanh. Thích lên trang đầu như vậy thì chi bằng chụp anh đi. Bộ dạng ngu ngốc bị rượu đổ ướt sũng. Chụp nhanh đi, nhanh. Nhanh lên. Chụp thằng em ngu ngốc này của rõ nét vào. Chú rể này chân yếu đến mức ly rượu cũng không cầm nổi. Khỉ này xông không đủ mạnh rồi. Có cần tìm người khiêng cháu lên bàn chính không? Dì họ, năm ngoái, nếu cháu không nhớ nhầm, dì đầu tư cổ phiếu lỗ 30 triệu. Chẳng phải cũng cầu xin khiêng dì vào chào họp cổ đông sao? Có cần chiếu màn hình cho mọi người xem lịch sử chuyển khoản của dì không? Cháu trai lớn, đừng trách chú run tay. Xe lăn của cháu chiếm chỗ quá. Cậu họ năm ngoái dẫn anh em sang đánh bạc, đem sổ sách của công ty con thua sạch. Cháu thấy tay cậu run là sợ cháu kiểm tra sổ sách đúng không? Xem cả nhà này đi. Cai cái tật run tay vì nghiện cờ bạc đi. Trước nay đều được vào cửa miễn phí. Ngày vui, em nổi giận gì chứ? Chúng ta đều là người một nhà. Đừng phụ lòng tốt của chúng tôi. Hơn nữa, anh còn mang đến cho em một vị cao thủ có thể chữa khỏi hai chân cho em. Cao thủ nào? Cao thủ nào? Lâm tổng, cẩn thận. Dưới đất có mảnh thủy tinh. Vị cao nhân này thật là chu đáo. Ngay cả cái chân tàn của Lâm mỗ tôi anh cũng tận tâm như vậy. Vị cao nhân này thật là chu đáo. Ngay cả cái chân tàn của Lâm mỗ tôi anh cũng tận tâm như vậy. Lực của chi chân Lâm tổng còn có triển vọng hơn. Đôi chân này của anh, tay của Lữ tiên sinh có lẽ có thể chữa được não. Chuyện này không phiền Lâm tổng lo lắng. Tôi đỡ anh xuống chữa chân. Dừng tay. Lữ tiên sinh khách sáo quá. Lần đầu gặp mặt đã hành đại lễ thế này. Kỹ thuật sờ xương này của anh còn không bằng phu nhân nhà tôi thành thạo bằng
hay là đổi nghề làm thầy bói. Biết đâu sẽ có tương lai hơn. Đáng ghét. Là cô. Đáng ghét. Là cô. Cô chính là người biết chút thủ pháp mèo cào ba chân kia, sao? Chồng à, không phải em không ra. Anh xem lớp trang điểm của em cho hết mời những người gì thế này, mèo hoang chó dại. Thằng em họ này của tôi đúng là kim ốc tàng kiều. Các người còn chờ gì nữa? Chụp cho tôi, cái thằng đeo kính kia chụp cho tôi. Tất cả đăng lên mạng cho tôi. Con mụ này còn đeo mạng che mặt. Giả ma giả quỷ gì thế? Các người đang làm gì vậy? Ngày vui mà ở đây gây sự. Nếu các con muốn gây sự, muốn đấu đá, Ngự Sâm, Lâm Phong, thời hạn nửa năm, mỗi đứa mở một y quán. Ai cứu được nhiều người hơn thì sẽ kế vị của ta. Ông nội, ông muốn để một tên khỏe khám bệnh bắt mạch sao? Hay là để vợ của nó dùng mạng che mặt để cầm máu cho bệnh nhân? Hôm nay là đám cưới của chúng tôi. Anh là anh trai, một lời chúc phúc cũng không còn ở đây mỉa mai trông trọng. Tôi thấy số bước GL của ngày nào cũng đứng đầu bảng, nhưng số người trong danh sách đen chắc đã hơn 1000 rồi nhỉ. Có một đôi chân tốt cũng không thể ngăn cản sự tê liệt trong giao tiếp của anh. Ngự Sâm, y quán cháu làm cố vấn. Còn cháu, nếu còn mua hót sắt để bôi nhọ người nhà, ông sẽ đuổi cháu ra khỏi nhà. Thật sự nghĩ rằng dựa vào vợ của mày Sở Sương là có thể thắng sao? Mày có phải hơi ngây thơ không? Em trai tốt của anh. Trong sổ ký tên ở đám cưới, kẹp bệnh án vết thương chân của tôi không thể chữa khỏi, để tranh giành vị trí người thừa kế, để tôi hôm nay mất mặt. Anh trai, anh thật là dụng tâm khổ tứ. Anh cả, y quán thi đấu là xem ai cứu được bao nhiêu người, chứ không phải xem ai mồm mép giỏi hơn. Bài thuốc này của tôi dẫn một vị, gọi là im miệng nghe chuẩn. Anh trai có muốn dùng 3 liệu trình không? Được, rất tốt. Em dâu giỏi lắm, mồm mép lanh lợi. Nhưng anh phải nhắc nhở em còn phải nhắc nhở Ngự Sâm. Người tàn tật mở y quán, trước tiên phải lắp thang máy. Anh, y quán chữa bệnh không phải là chữa cao thấp của tầng lầu. Trên đời này có rất nhiều người sống ở nơi cao đến đâu cũng không thấy được vẻ đẹp và phong cảnh. Thắt lưng của cô bị lệch là do ngồi lâu không đúng tư thế. Chúng ta cần phối hợp, là thủ pháp của chúng tôi. Tôi đã nắn xương ở chỗ cô, bây giờ cổ không cử động được. Hôm nay không có lời giải, không ai được đi. Phải bồi thường, phải bồi thường. Chỉ là cổ không cử động được thôi mà. Tôi giúp anh. Anh vẫn ổn đấy chứ? Dừng tay. Vừa nãy camera ghi lại, không phải cổ của các rất linh hoạt sao? Tôi sẽ sao lưu gửi đến đồn cảnh sát, tố cáo các người vu khống tai nạn y tế. Các người cứ chờ đấy. Cô cứ chờ đấy. Tin. Phòng nắn xương mà cũng để họ biến thành võ đường. Chuyện gì vậy? Đi, tìm Mạch Lâm. Cô ấy giỏi nhất trong việc lấy nhu khắc cương. Anh Ngự Sâm, em đau thắt lưng quá. Anh khám cho em đi. Anh ấy mạnh tay, để tôi giúp cô ấn. Nào, nằm xuống. Có phải ở đây không? Để tôi giúp cô ấn. Cũng không có vấn đề gì cả. Bệnh nhân thực sự ở đây sẽ đột nhiên thắt lưng bù trừ. Tôi thấy giày cao gót của Vân đứng rất vững. Cô lừa tôi không hiểu. Cô cứ chờ đấy. Đi, ở ngay phía trước. Lát nữa các người phải chụp cho tôi thật kỹ. Bà chủ của tập đoàn chúng ta mặc loại hàng vỉa hè này sao? Đến một cái áo bêu trắng cho ra hồn cũng không mua nổi. Chúng tôi ở đây chính là trạm thu mua phế liệu. Nếu quần áo có thể chữa khỏi cột sống cổ, Lâm thiếu gia đã sớm đặt 10 bộ cao cấp rồi.
Nhân tiện nhắc nhở một chút, tạo dáng quá lố sẽ dẫn đến bán chật khớp độ trục. Cô cẩn thận một chút, cô. Bao chọn tòa nhà Scarper, mua hết tất cả hàng có sẵn trong các cửa hàng hiệu. Bây giờ cái này lấy. Vâng, Lâm tổng. Cái này. Vâng. Cái này. Lâm tổng, những thứ anh tất cả đều gói lại cho anh chứ? Ngoài những thứ này, những thứ khác tất cả gói lại. Cảm ơn Lâm tổng, tôi đi làm ngay. Anh làm gì vậy? Đắt quá. Tôi không cần anh, làm màu cho tôi. Làm màu. Bây giờ muốn phủi sạch quan hệ, có phải hơi muộn rồi không? Đúng không, Lâm phu nhân? Chỉnh sửa bức ảnh này cho tôi thành ảnh mờ ám cô ta sợ eo đàn ông. Tiêu đề viết cho tôi là em dâu bán thân nuôi kẻ què. Tìm thêm người giả vờ bị tai nạn lao động, nói là cô ta chữa liệt cho công nhân. Chúng ta dùng bệnh án cũ của chú ba. Dù sao thì ông già đó cũng bị Alzheimer. Nhưng chỉ dựa vào tin đồn vẫn chưa thể đánh bại hoàn toàn họ. Nếu em dâu của chúng ta thích nổi bật, vậy thì chúng ta sẽ chuẩn bị cho cô ta một buổi giao lưu học thuật đặc biệt. Em dâu của tôi dù sao cũng không được học hành đàng hoàng. Vậy nên buổi giao lưu NGIMA phải nhờ các chuyên gia dùng lý lẽ để thuyết phục. Yên tâm, chúng tôi sẽ dùng dữ liệu khoa học chứng minh nắn xương là ngụy khoa học. Kẻ lừa đảo giang hồ này mặc đồ vỉa hè cũng xứng đáng bàn về y học sao? Tốt, ngày mai trông cậy vào anh. Mời bác sĩ Giang của phòng nắn xương. Cô nói xem, kỹ thuật nắn xương này rốt cuộc tốt hơn Tây ở điểm nào? Nắn xương của chúng tôi không cần phẫu thuật để chữa trị chấn thương xương, phục hồi nhanh, giảm đau đớn và tổn thương. Tôi không có ý so sánh Đông y và Tây y ai hơn ai, chỉ là đứng trên góc độ của bệnh nhân mà nói, có thể giảm bớt những cơn đau không cần thiết. Hơn nữa, Tây y phẫu thuật sẽ gây ra nhiều tổn thương cho người bệnh. Lần đầu đóng đinh thép là tổn thương, lần thứ hai sau khi lành lại phải phẫu thuật lần nữa, chưa kể đến quá trình phục hồi dài đằng đẵng. Còn Đông y nắn xương chỉ cần thông qua thủ pháp điều chỉnh, sau đó dùng châm cứu, vật lý trị liệu hỗ trợ phục hồi là được. Đừng nghe cô ta nói bậy. Chân tôi chính là bị cô ta ấn hỏng. Cô phải bồi thường. Bồi thường? Anh vừa nói chân phải không có cảm giác. Vậy vừa nãy là ai lén véo vào chân trái của giả vờ đau? Người bình thường khi véo chân trái, chân phải cũng sẽ rung. Đây là phản xạ thần kinh, không thể giả vờ được. Mọi người có thể xem. Người này hôm qua còn ở đây vác 2 bao gạo, đi lại như bay. Trò bịt bợm giang hồ. Cô có bản lĩnh gì đưa ra bằng chứng y học hiện đại không? Năm ngoái, báo cáo y học cổ truyền toàn cầu đã thu thập phương pháp nắn xương của Đông Lào. Đối với bong gân cấp tính, dữ liệu về tỷ lệ chữa khỏi dưới sự thực hiện đúng quy trình đạt 89%. Tháng trước lưng tôi đau, không đứng thẳng được, bác sĩ Giang Nam đã nắn cho tôi khỏi. Thư ký của Lưu Tổng cho tôi giả bệnh, tôi đã ghi âm lại hết rồi. Các người sao lại như vậy chứ? Tôi bị thấp khớp chân 10 mấy năm rồi, đau lắm. Bệnh viện lớn nói với tôi gì? Bảo tôi thay khớp gối. May mà gặp được bác sĩ Giang. Cô ấy mỗi tuần ấn cho tôi 3 lần. Bây giờ tôi có thể nhảy khiêu vũ ở quảng trường. Các người chỉ là may mắn thôi. Cô có thể đảm bảo mỗi lần đều không sai sót không? Tôi 7 tuổi đã học sờ xương. Cây thước này đã đo xương của hơn 1000 người. Bác sĩ giỏi thực sự, tay còn hiểu hơn máy móc, chỗ nào mọc lệch. Trong lòng còn rõ hơn Sở Quang, làm thế nào để nắn thẳng. Tôi ở đây có 30 lá thư của các bệnh nhân được Giang tiểu thư điều trị, và không phải phẫu thuật, đồng ký tên. Có cần tôi đọc từng số chứng minh thư không? Tầng này nắng tốt, mua loại giường này không lãng phí cửa sổ. Đúng vậy, giá cả cũng hợp lý, chỉ cần những thứ này chỉ là mô hình đồ chơi thôi. Nếu thích thì chúng ta mua hết. Nào ký tên.
coi như là luyện thư pháp. 5 tầng trên dưới đập thông hết cho tôi. Hành lang dùng ngải cứu thiếu gia si tình này. Phòng bệnh nhất định phải lắp hệ thống xông hơi thuốc bắc, biết chưa? Được. Xem ra chúng ta phải về. Một chuyến rồi, người anh trai tốt thân yêu của tôi lại đến gây chuyện rồi. Bồi thường, bồi thường. Lang băm hại người. Lang băm. Lang băm, bồi thường. Có người ra đây, có người ra đây. Bồi thường. Bồi thường. Lang băm hại người. Bồi thường, mau bồi thường. Có cần tôi chiếu chậm lại cảnh anh nâng tạ 120 kg không? Đây không phải tôi. Mau đi nhanh. Trước khi anh chạy trốn, tốt nhất là nắn lại khớp chèn tay thần kinh trụ, sẽ dẫn đến tê ngón út. Đau. Mau đi. Nắn xương chữa trị sai lệch, ngăn chặn lòng người sai lệch. Nắn xương không phải là ảo thuật. Thứ thực sự có thể chưa bao giờ là thủ pháp gì, mà là sự thành tâm, từng phân từng hào của người thầy thuốc. Dính tĩnh mạch sẽ dẫn đến khí huyết đều trì trệ. Nằm xuống. Nằm xuống. Chiêu này kéo giãn, giúp anh gỡ dính, làm thông kinh mạch. Cô đang làm thông gân hay là tháo xương? Gan chủ gân, thận chủ xương. Khi Lâm Tiên Sinh thức khuya, có nghĩ đến việc chúng sẽ đình công không? Kinh mạch như dây đàn, căng quá sẽ đứt. Đứt rồi thì dùng ngân châm của cô nối lại thôi. Nếu thật sự bị liệt, chỗ cô có chứa chấp tôi không? Tôi sẽ châm cho anh thành bộ dạng có thể tự đi về. Đây là giới hạn cuối cùng của người thầy thuốc. Bí phương độc môn. Phim cờ tờ còn chân thật hơn cả khớp ngón tay anh hùng bàn phím. Ra đây, lang băm hại người, bồi thường. Đi thôi, có qua có lại. Đến lúc ra ngoài đi dạo rồi. Bồi thường. Ra đây, bồi thường. Bác sĩ, bệnh viện nói thắt lưng của tôi có vấn đề, phải phẫu thuật. Để tôi xem nào. Nào, anh ngồi thẳng lên. Cái này của anh là L4L5 lệch ra, sau bên trái 2mm, trùng khớp với hình ảnh cờ tờ. Gần đây có phải anh thường xuyên vác bao xi măng trên một vai không? Đúng là thần kỳ. Còn rõ hơn cả camera ở công trường. Giỏi quá. Bác sĩ Giang, cổ tay tôi cũng đau. Cô khám giúp tôi với. Anh em xem cho kỹ đây, anh em xem cho kỹ đây. Thế nào? Bác sĩ Giang, thủ pháp của cô còn nhanh hơn cả giành đơn hàng. Thật sự quá giỏi. Cái này của anh là trật khớp xương thuyền, là do tay lái xe giao hàng rung lắc. Chính là khóa thùng hàng không được cài chặt. Tôi giúp anh phục hồi rồi. Giỏi quá. Giỏi quá, bác sĩ Giang. Nhu thuật trong y tông kim rắn này không phải là võ công, mà là dạy xương của chúng ta đường về nhà. Tổ tiên đã sớm khắc câu trả lời vào kinh lạc rồi. Đây là chân lý không thể lai chuyển bởi thuyết âm mưu. Giỏi quá. Lần trước cô nói đông y nắn xương có thể thay thế phẫu thuật. Có dám tại chỗ thi đấu với chúng tôi không? Mấy ngày nay các người hết lần này đến lần khác đến tận cửa khiêu khích. Y quán là nơi chữa bệnh cứu người, đây không phải là võ đài. Nếu như lần này các người thua, xin hỏi ca ca có thể trả lại cho chúng tôi một sự yên tĩnh không? Chỉ là một cuộc giao lưu thông thường, cứu người chữa bệnh, làm gì có thắng thua. Được, nếu em dâu không hiếu khách, vậy chúng ta không làm phiền nữa. Cũng chỉ đến thế mà thôi. Đợi đã, thi thì thi. Xem ra hôm nay không thể dùng thủ pháp của Yến Thanh Môn được nữa rồi. Nghe nói em dâu của tôi 4 ngón tay có thể tìm đúng được xương bị lệch. Thủ pháp hôm nay có chút mới mẻ đấy. Thứ anh chưa thấy còn nhiều lắm.
Giang tiểu thư, sao lại biết của Yến Thanh môn chúng tôi? Độc môn, thủ pháp Yến Thanh Phượng nhãn chùy. Tôi nên gọi cô là sư đệ, hay là sư muội? Rốt cuộc tôi nên gọi cô là sư đệ, hay là sư muội? Mau nói thủ pháp Yến Thanh Phượng nhãn chùy của Yến Thanh môn này rốt cuộc là học ở đâu? Học ở đâu à? Lữ tiên sinh, là anh xem nhiều phim hoạt hình quá, hay anh là 10 vạn câu hỏi vì sao? Năm 2015, Cung Thiếu Nhi thành phố Tân Hải, ảnh của lớp tốt nghiệp hè. Muốn xem không? Tấm này, cô ấy đang nhón chân, dán cao dán cho mô hình. Tấm này, lão sư Lý đang cầm tay chỉ việc, dạy phương pháp định vị 4 ngón. Có cần tôi lấy hồ sơ của Cục Giáo dục ra cho anh xem không? Công nghệ Photoshop phát triển như vậy. Thấy cái đồng hồ điện tử trên tường không? Là ngày 15 tháng 7 năm 2015, 9 giờ 23 phút sáng. Em trai tốt của tôi, em có muốn hỏi Cục Khí tượng xác nhận một chút về góc chiếu của mặt trời hôm đó không? Kaka thích điều tra người khác như vậy. Ngày 7 tháng 8 năm 2015, ngày bão Bạch Lộ đổ bộ, tâm ngữ ở trên bãi biển, cứu đứa bé bị đuối nước. Báo tố Tân Hải đã đăng tấm ảnh cô ấy quấn chăn cứu hộ, vết sẹo trên ngực. Có cần đối chiếu không? Ngày cô ấy cứu đứa bé, hoàn toàn quên mất vết thương ở xương trụ tay phải của mình. Dám hỏi sư môn môn phái nào? Dám nhận một người nghịch ngợm, lại không để tâm làm đệ tử chứ? Lữ tiên sinh, nếu anh còn dám nhìn chằm chằm vợ của tôi nữa, thì e là cũng quá không xem mình là người ngoài rồi đấy. Hay lắm. Em dâu xuất hiện 1 tháng trước, thằng em trai tốt của tôi lại điều tra hồ sơ 10 năm trước của cô ấy, rành rành rọt rọt, rõ rõ ràng ràng. Thật sự là đặc sắc. Chuyện nhà của em trai, Kaka cũng muốn lo à? Các vị, đừng quên hôm nay mình đến đây để làm gì. Trước khi tôi nổi giận, vở kịch này có nên kết thúc rồi không? Cô và một cố nhân của tôi rất giống nhau. Hôm nay gấp gáp là lỡ tôi đã đắc tội rồi. Xin lỗi. Đi thôi. Đồ vô dụng. Hôm nay anh tại sao lại giúp tôi nói dối? 7 giờ 23 phút sáng, em cho ông Vương uống coca lạnh trước khi nắn xương. Dạ dày không tốt thì đừng ra vẻ. Thứ 4 tuần trước mưa lớn, em ở dưới gầm cầu, dùng khăn choàng băng bó chân gãy cho chó hoang. Thủ pháp còn dịu dàng hơn lúc thắt cà vạt cho tôi nhiều. Chuyện này và chuyện hôm nay có quan hệ gì? Lúc tổ chức hôn lễ, em nói em ghét nhất mùi nước khử trùng. Mỗi lần trước khi trị liệu cho trẻ con, em đều sẽ đem túi kim bạc hơ ấm 3 phút. Ngày đăng ký kết hôn em nói, hôn nhân chính là cùng nhau gánh vác rủi ro. Tôi nghĩ cho dù em gặp phải chuyện gì, tôi cũng luôn có thể gánh giúp em 7 phần. Nhưng không phải trước đây anh nói chúng ta chỉ là kết hôn hợp đồng sao? Anh không sợ bị tôi liên lụy sao? Bây giờ hủy đi vẫn còn kịp. Cẩn thận anh, cẩn thận. Anh Lâm tiên sinh, tim anh đập nhanh quá rồi. Thằng em trai tốt của tôi mấy năm nay tìm Yến Thanh môn sắp phát điên rồi. Đại sư huynh, có phải anh nên cho một lời giải thích rồi không? Sáng mai đội thi công sẽ vô tình phát hiện
Tấm bia đá này, vân mây ở trên đó và bản dập thập bát thức yến thanh kia giống hệt nhau. Nhưng nếu cậu ta thật sự tìm được, ngài không sợ sư môn nhúng tay vào sao? Nếu cậu ta thật sự tìm được, đại sư huynh, vậy thì huynh phải chọn cho cậu ta một nơi phong thủy tốt dưới vách núi. Quán trà này sao lại kỳ lạ vậy? Nồi trà này của tôi gọi là canh quay đầu. Người đã uống đều biết, đường lên núi dễ nhận biết hơn đường xuống núi. Bác ơi, bác thường bán trà ở đây. Bác có biết trong ngọn núi này đến Thanh Môn đi đường nào không? 20 năm trước, có một lão trung y dẫn theo đệ tử của mình vào núi hái thuốc, nói là tìm thuật nắn xương, đã thất truyền từ lâu. Chớp mắt đã 20 năm trôi qua, cũng không thấy họ xuống núi. Cỏ trên mộ họ e là bây giờ không biết đã nuôi bao nhiêu con thỏ hoang rồi. 10 năm trước, có một nhóm người mang theo dụng cụ y tế do Đức sản xuất vào núi, nói là kết hợp Trung Tây y. Kết quả thì sao? Lúc xuống núi thì dụng cụ biến mất. Tất cả mọi người đều im lặng không nhắc đến bất cứ chuyện gì trên núi. Bao nhiêu năm nay, biết bao nhiêu người vì một truyền thuyết mà lên núi. Cậu nói có đáng cười không? Bao nhiêu năm nay, biết bao nhiêu người vì một truyền thuyết mà lên núi. Cậu nói có đáng cười không? Giống như cả đời người, không thắng nổi số mệnh của mình. Lão già này tạt axit sulfuric. Lão già này không đơn giản. Chúng ta tìm cơ hội khác. Bác ơi, cháu đã đến rồi. Không gặp Yến Thanh Môn, cháu quyết không xuống núi. Đã các cậu khăng khăng muốn lên núi tìm kiếm Yến Thanh Môn, dù sao lão già này cũng không khuyên được hai vị. Nhìn cho kỹ. Đường thì tôi không biết, nhưng các cậu có thể đi theo cậu bé câm kia. Có lẽ chỉ có cậu bé đó mới có thể đưa cậu đến nơi muốn đến. Lão già này đã nói hết lời. Không tiễn xa. Cảm ơn bác. Trên núi vẫn không có tín hiệu. Đều tại chân tôi không tốt, để lạc mất rồi. Đừng thấy đứa trẻ này nhỏ tuổi, nhưng thân thủ rất giỏi. Yến Thanh Môn vốn cao thủ như mây, chúng ta sao có thể dễ dàng gặp được. Tối nay chúng ta ở ngay đây, cắm trại. Vâng. Có ma. Ngủ tiếp đi mặc kệ nó. Thằng nhóc thối tha tìm chết ta. Là ai? Làm gì đó?
Cậu bé muốn đưa chúng ta đến Yến Thanh Môn. Thiếu gia chúng ta cuối cùng cũng đến rồi. Lão đại, thằng nhóc trên núi đó tà môn quá, chuyên nhắm vào huyệt vị mà ra tay. Bây giờ tôi không cử động được. Huyệt vị. Nhóc con, sao cậu không nói? Bị Kiều vui vẻ điểm tử huyệt à? Trừ hết thưởng cuối năm, cút về nhà trẻ huấn luyện đặc biệt cho tôi. Lão đại tôi không được rồi. Hôm nay tôi sẽ bỏ cậu ở đây. Ngày mai tôi sẽ quay lại đón cậu. Nếu tôi không ra tay nữa, bộ mặt của tổ chức sắp bị các người làm mất hết rồi. Đây là viện dưỡng lão hay đội võ thuật Thiếu Lâm vậy? Đại ca, sao anh lại cảm thấy con rùa là đồ xấu xa? Ha ha, tôi muốn làm mẹ. Tôi muốn làm mẹ, ha ha ha. Các ông cụ để mặc chúng ta suốt 2 ngày nay cũng chẳng thèm để ý tới. Mấy ngày nay bữa nào cũng có canh xương. Lúc mấy cậu trẻ tập võ, tôi vô tình đụng nhẹ vào đầu gối mình vài cái. Mấy hôm nay chân tôi đúng là nhẹ nhàng hơn nhiều. Công tử nhà bên xuất thân hiển hách, nếu chữa khỏi chân, người thân sẽ lập tức biến thành người nhà bệnh nhân tài năng. Sư tỷ trong mắt chỉ có bệnh tình, không có sang hèn. Ê, sao đại sư huynh lại về sớm vậy? Yên Thanh Môn long hộ ẩn mình, sát thủ không dùng được, cho nên lần này có lẽ phải làm phiền ngài Lữ. Yên Thanh Môn chúng tôi vốn nổi tiếng cứu người trị bệnh, lấy lòng nhân của Ý giả làm truyền thừa. Ha ha, chuyện giết người, xin lỗi, tôi không làm được. Hơn nữa trước cổng núi hôm trước, tôi đã đồng ý giúp anh dạy dỗ em trai anh. Nhưng dù thế nào cũng phải có giới hạn chứ. Ai nói tôi nhờ ngài Lữ giết người? Lần này tôi muốn nhờ ông Lữ cho phép tôi quay về sư môn sớm để chữa bệnh. Giữ người lại, giữ người lại. Em trai tôi, nó rất sốt ruột muốn trị bệnh, khó khăn lắm mới tìm được Yên Thanh Môn. Nó sao chịu xuống núi dễ vậy được? Nếu đến hạn 3 tháng kế thừa mà nó vẫn chưa xuất hiện thì thôi trừ 1 điểm. Nghe nói trên núi có khách quý, tôi trở về rồi đây. Ta là Lữ Bất Bình của Yên Thanh Môn, đặc biệt đến đón khách quý. Nếu công tử Lâm không chê, để ta xem chân của cậu. Xin nhờ. Phiền ông rồi. Đây là Yên Thanh Môn. Nếu ông ta thật sự muốn hại tôi thì đã chẳng đợi đến trước mặt bao người thế này. Công tử Lâm phân rõ đúng sai. Dưới núi gió lớn, đừng mang những lời đồn nhảm ấy lên đây. Sư môn ta coi trọng sự chân tình nhất. Anh nói có phải lý như vậy không? Xương lệch đã lâu, xương mới cũng mọc rồi. Phải làm thông từng đoạn kinh mạch như đường núi quanh cô. Việc này không thể vội. Vậy cần bao lâu ạ? 1 năm? 1 năm? Không được. 1 năm không xuống núi, sao có thể được? Lâm công tử, cậu có biết nắn xương trong đông y kỵ nhất điều gì không? Kỵ nhất là nóng vội. Vết thương này phải vào giờ mão hàng ngày, dùng thiều chuyển thôi vân thủ và kết hợp với tắm thuốc để ôn dưỡng kinh mạch. Nếu hai vị không tin y thuật của bổn môn, vậy thì quay đầu tự mình xuống núi đi. Còn đang chờ chúng ta về. Dưới núi nhiều nhiễu nhương, trên núi ngày tháng dài.
Kể từ khi chúng ta lên núi, tín hiệu điện thoại luôn không tốt. Lúc trước nói vài ngày sẽ về, bây giờ Tâm Ngữ chắc đang lo lắng cho chúng ta rồi. Vậy anh xuống núi trước đi. Tôi tiếp tục tạm ở lại trên núi, muốn xem còn có phương án điều trị nào tốt hơn không. Thiếu gia cậu phải bảo trọng. Nếu bị tên họ Lữ đó bắt nạt, tôi nhất định sẽ dẫn người quay lại báo thù cho cậu. Yến Thanh Môn truyền thừa lâu đời, y giả nhân tâm. Nhưng không biết Lữ Bất Bình lần này có phải là có ý tốt không. Nhưng nếu hắn muốn diễn một vở sư huynh mẫu mực, vậy thì tôi sẽ cùng hắn diễn tốt vở huynh hữu đệ cung này. Người đã ở lại, trước khi sư phụ xuất quan, tôi sẽ tự mình giám sát. Lên chính là cô ta. Giang tiểu thư, nhận khám từ vất vả lắm nhỉ? Thẻ vàng này có đủ mua cô rời khỏi Anh Sâm không? Bạch tiểu thư đi nhầm cửa rồi, ở đây không khám khoa não. Mọi người xem đi, chính là con yêu tinh này quyến rũ bạn trai tôi. Xem đi, Lâm Ngự Sâm nửa đã chia tay với cô rồi. Mấy tấm ảnh photoshop này cô lừa ai vậy? Tiểu Tam cút khỏi phố Đông. Chẳng trách tổng tài Lâm đột nhiên bị liệt. Livestream của người dùng di động 11233434 đã hơn vạn người xem rồi. Cút khỏi phố Đông y. Tại sao cô lại làm Tiểu Tam? Cút ra ngoài. Tiểu Tam bán đồ ăn ngoài cút đi, thêm dầu vào lửa đi, để chuyện Lâm Ngự Sâm tìm Tiểu Tam lên top bảng cho tôi. Nhưng bên phía lão gia tử, lão già đó coi trọng nhất chính là danh tiếng. Ngự Sâm lại đang ở trên núi, lực bất tòng tâm, người trong cuộc đều không có mặt. Chúng ta không phải là muốn nói thế đó sao? Đợi cậu ta về, trời đã thay đổi rồi. Cô giả vờ thanh cao cái gì? Cảnh cáo lần cuối, đừng đến chỗ tôi gây sự nữa. Thích gây sự với cô đấy. Dừng tay hết. Dừng tay, quản gia, nghe nói Lâm tiên sinh để trốn tránh tin đồn đã chạy lên Yến Thanh Sơn đi thu rồi. Nói bậy. Thiếu gia tạm thời có dự án quan trọng, không tiện lộ diện. Hồ đồ. Người phái đến Yến Thanh Sơn đâu? Núi rừng quá lớn, tìm 3 lần đều không thấy. Coi thường gia tộc, suốt ngày gây chuyện thị phi cho tôi. Bây giờ dư luận không thấy. Hẹn ước 3 tháng, không cần chờ nữa. Hơn nữa Ngự Sâm bây giờ không có tin tức gì. Biết đâu cháu đi tìm cậu ấy. Chúng ta đã phái người đi, đội leo núi chuyên nghiệp, cũng không tìm được Yến Thanh Môn. Manh mối về cổng núi. Một cô gái như cô làm loạn cái gì? Là không tìm được, hay là không muốn tìm? Quản gia, đế giày vẫn còn dính đất trên núi chưa rơi. Tại sao anh lại đối với tất cả im lặng không nói? Trong 3 ngày Ngự Sâm không lộ diện, chuyện thừa kế gia tộc, tôi sẽ công bố kết quả trước. Con mụ đó muốn lên núi, bất kể thế nào phải chặn người đó lại cho tôi. Chỉ trong 3 ngày này, tuyệt đối không để nó xuống núi. Yên tâm, Yến Thanh Môn ẩn cư trong núi sâu hàng trăm năm, địa hình trên núi phức tạp. Nếu không phải là đệ tử của bổn môn, hoặc có người chỉ đường, người ngoài muốn tìm sư môn, e là ngay cả đường lên núi cũng không tìm được. Con mụ đó nhiều thủ đoạn lắm, anh đừng chủ quan. Yên tâm, tôi sẽ sắp xếp ổn thỏa. Ngự Sâm đợi em. Sư phụ con về rồi. Tơ tình vướng chân còn hơn dây leo vướng víu, khó gỡ hơn. Tiền bối nhận nhầm người rồi. Năm đó cô bé được bọc trong tã lót, bây giờ cũng biết dùng co xương công giả làm con trai rồi. Người con tìm ở phòng khách Tây Sương, nhưng phá cục chưa chắc phải gặp mặt. Xin lỗi tổ sư gia, đợi cứu anh ấy xuống núi, con sẽ quay lại nhận tội.
Không hay rồi. Bia trấn phái bị người ta phá hủy rồi. Trưởng lão, hiện trường có mảnh giấy, còn có vết bánh xe, hình như là của Lâm thiếu gia. Xin lỗi, để cứu anh, đành phải dùng hạ sách này. Em không thể xuất hiện trong trang phục nam, cũng không thể dùng danh nghĩa vợ cứu anh xuống núi. Lữ sư huynh lòng dạ khó lường. Bệnh tình của anh, em đã sớm biết rõ. Trừ khi là sư phụ ra tay, hoặc lấy được cổ tịch về thủ pháp trị liệu độc môn này. Thời hạn 1 năm, chỉ là hắn chỉ hoãn, thậm chí muốn làm lỡ việc của anh. Chúng ta tận tình chữa chân cho cậu ta. Cậu ta lại đêm hôm tự ý xông vào bia tổ sư và để lại vết bẩn phá hoại. Chúng ta tuyệt đối không giữ cậu ta ở Yến Thanh Môn. Đây rõ ràng là khiêu khích. Chuyện này vẫn cần điều tra. Đêm nay thường có mưa nhỏ. Lâm công tử lại đi ra ngoài trong đêm mưa. Hơn nữa, còn có thể trong lúc các đệ tử không hay biết gì mà đến trước bia tổ sư. Huống hồ, chúng ta đối xử với cậu ta không tệ. Cậu ta làm vậy hoàn toàn không có lý do gì. Huynh không biết đó thôi. Trước khi Lâm tiên sinh lên núi, đã có kẻ gian ở lưng chừng núi bám theo ám sát. Nếu không phải chúng ta phái người ra tay giúp đỡ, họ đã sớm bỏ mạng dưới núi rồi. Cho dù không phải do Lâm tiên sinh làm, không chừng lại là kẻ thù tìm đến. Thân phận Lâm tiên sinh phức tạp. Yến Thanh Môn chúng ta vốn là nơi tu thân dưỡng tính, y võ thanh tịnh. Kể từ khi cậu ta đến, chuyện vô cớ xảy ra liên tục. Đúng, bây giờ trong môn không có người ngoài. Nếu không phải là cậu ta hoặc đồng bọn làm, chẳng lẽ là người trong Yến Thanh Môn chúng ta? Hai vị trưởng lão, xin hãy nguôi giận. 3 ngày sau, tôi sẽ điều tra rõ sự thật. Đến lúc đó, mời cậu ta xuống núi cũng không muộn. Yến Thanh Môn là nơi chữa bệnh, không phải để huynh điều tra. Chuyện này không cần bận tâm. Bảo cậu ta thu dọn hành lý, xuống núi ngay lập tức. Cậu nghe nói gì chưa? Nghe nói Lâm công tử gần đây sắp bị đuổi xuống núi rồi, nhưng chân của cậu ấy vẫn chưa khỏi. Nếu trưởng môn ở đây thì tốt rồi. Nếu trưởng môn ở đây biết cậu ta làm bẩn bia tổ sư của chúng ta, chắc dâu cũng tức đến dựng ngược lên. Cũng đúng, đừng nghĩ nữa, dọn dẹp phòng cho tốt đi. Nếu không trưởng môn ra lại mắng cậu lười biếng đấy. Tiếng gì vậy? Ai ở trong phòng? Tiếng gì vậy? Ai ở trong phòng? Hỗn xược! Chẳng lẽ bây giờ vi sư xuất quan cũng phải báo cáo với các ngươi sao? Còn không mau lui xuống. Trưởng môn, đi. Đệ tử bất hiếu. Chuyện trộm sách hôm nay, chuyện trộm sách sau này con cam nguyện chịu phạt. Con thật sự không thể nhìn anh ấy chịu khổ nữa. Các trưởng lão đã thống nhất quyết nghị, tôi cũng không thể ngăn cản. Hơn nữa tôi vừa về sư môn. Chuyện này nếu bị sư phụ biết, e là sẽ đuổi tôi ra khỏi sư môn. Đuổi anh ra khỏi sư môn. Anh đó 3 ngày. 3 ngày sau là có thể khiến cả tập đoàn BE đổi tên đổi họ. Tôi thấy bây giờ anh, người cũng không giết được. 3 ngày anh cũng không giữ được. Lữ đại sư, lúc trước anh xuống núi không phải là muốn sư phụ nhìn anh bằng con mắt khác sao? Nhưng anh phải làm gì đó tôi mới có thể danh chính ngôn thuận giúp anh một tay. Anh nói có phải không? Đại sư của tôi. Yên tâm, tôi sẽ xử lý tốt. Người câm không nhận được ấn chủ gia tộc, kẻ điếc không nghe được di huấn. Lữ đại phu của tôi, anh cũng phải có chút giá trị chứ. Hiểu rồi. Thiếu gia về rồi. Tâm Ngữ đâu? Sau khi cậu đi, Lâm Phong phái người đến gây sự, nói Tâm Ngữ là kẻ thứ ba chen chân để bôi nhọ danh dự của cậu. Lão già biết được vô cùng tức giận, nhưng cũng không cách nào liên lạc được với cậu.
Tâm ngữ để ngăn cản. Người thừa kế rơi vào tay người khác, đã lên núi tìm cậu rồi. Chẳng lẽ hai người không gặp nhau sao? Xảy ra một số chuyện, tôi đã xuống núi trước. Vậy chân của cậu thì sao? Nói ra dài lắm. Anh về nghỉ ngơi trước đi. Mọi chuyện đợi Tâm ngữ về rồi nói. Sao anh lại về? Hôm nay tôi không về. Tôi ở lại y quán. Lâm công tử nửa đêm một mình ở quán trống. Chẳng lẽ là đang đợi hồng nhan nào? Muộn thế này anh đến làm gì? Lữ tiên sinh chẳng lẽ đã đổi nghề, làm kẻ trộm cắp rồi sao? Những hiểu lầm trên núi, Lữ tôi nghĩ đi nghĩ lại, thật sự là trong lòng có lỗi. Ban ngày người đông mắt nhiều, tôi nghĩ đi nghĩ lại. Chân của anh cần một chút phương pháp trị liệu đặc biệt. Là trị liệu đến nhà xác, phải không? Là không cần chữa bệnh. Nhưng người sống phải học cách ngậm miệng. Trưởng môn trước nay luôn đúng giờ. Theo lý, lúc này đáng lẽ đã ra rồi. Hay là bảo một đệ tử qua xem. Được. Tôi đưa ra quyết định, khi nào đến lượt ở đây nói được hay không được. Hình như không đúng, trưởng lão. Nếu trưởng môn bế quan xuất sơn, tại sao ngài vào phòng không bật đèn? Với phong cách của trưởng môn, chỉ cách một cánh cửa, tại sao ngài lại đóng cửa nói chuyện? Chẳng lẽ người trong phòng không phải là trưởng môn? Đúng, lúc đó bị mắng một tiếng, chúng tôi vì sợ hãi cũng không nghĩ nhiều, liền chạy ra ngoài. Người cũng không thấy, lại gọi chúng tôi đến đây, ngồi ở đây hơn 2 tiếng đồng hồ. Nếu thật sự có kẻ gian vào, không phải là để người ta cười cho sao? Mau theo tôi qua xem. Lâm tiên sinh ngay cả mật khẩu điện thoại của mình cũng không nhớ. Chẳng lẽ là nhớ đến người nào đó? Đúng, Lữ tiên sinh đột nhiên đến thăm, lại khiến tôi đột nhiên nhớ ra, ở trên núi và dưới núi, anh hoàn toàn như hai người khác nhau. Khám bệnh ban đêm đúng là không hợp quy tắc, nhưng có một số mầm bệnh, trước khi trời sáng, phải nhổ tận gốc. Vậy tôi xin hỏi Lữ tiên sinh, đã là nắn xương trị liệu, tại sao anh lại mang dao theo? Dao là để mở cửa, tay mới là để chữa người. Hay lắm. Ta bế quan không lâu, các con lại học được trò nghe lén rồi. Ai cho các con không gõ cửa mà vào? Các con lại từ đâu biết hôm nay ta xuất quan? Sư phụ, là họ nói phòng của người có ma, có tiếng động lạ. Cút về cho ta, quỳ ở chính điện. Quả nhiên sư phụ không uổng công thương con, còn biết lén về thăm sư phụ. Nhóc con tưởng con về thăm ta, không ngờ là về trộm đồ. Lữ tiên sinh quả nhiên công phu cao cường, anh có vô số cơ hội có thể giết tôi. Nhưng điều khiến Lâm tôi luôn không hiểu là tại sao anh hết lần này đến lần khác lật lọng, lúc thì cứu tôi. Chẳng lẽ Lữ tiên sinh ở trên núi làm người chán rồi, đến dưới núi thành cầu của người nào đó? Lữ tôi đúng là với anh không có oan thù gì, nhưng Lữ tôi đã hứa với người khác. Lữ tôi không muốn nuốt lời anh và phu nhân hết lần này đến nhục tôi. Lữ tôi hôm nay đúng là đến để chữa cho anh, nhưng trước khi chữa chân, trước tiên chữa cái miệng này của anh. Sư đệ. Không, Giang sư muội, bộ đồ đi đêm này cũng khá đặc biệt đấy. Chúng ta lâu như vậy không gặp, muội ngay cả một tiếng đại sư huynh cũng không gọi, vừa đến đã đánh. Chẳng lẽ là vì cục u này? Nóng vội rồi.
Anh còn động vào anh ấy. Châm tiếp theo sẽ là tử huyệt của anh. Sư phụ năm đó dạy chúng ta nhân tâm bất sát. Tôi thấy sư muội đã ăn mất 2 chữ bất sát rồi. Võ nghệ của sư muội quả nhiên cao siêu, không uổng công sư môn đã vun trồng cho muội. Xem chiêu. Anh đi đi. Sư muội thắng được tôi. Nhưng kiếp nạn hôm nay của muội là ở cửa Hải Tinh. Hơn nữa không phải là tôi, là hắn. Nói lại lần nữa, anh thả anh ấy ra. Vậy muội tự phế võ công đi. Tâm ngữ, đừng nghe anh ta. Anh ta không dám làm tôi bị thương. Lâm đại thiếu gia, bình thường quen ở trên cao rồi. Sao? Anh nghĩ hôm nay còn có thể kết thúc tốt đẹp sao? Lâm Phong cho anh bao nhiêu tiền? Tôi cho anh gấp đôi. Kể từ khi muội ấy xuống núi, anh và Lâm Phong đều là vai phụ. Sư huynh, em không hiểu tại sao anh lại cứ phải nhắm vào chúng em. Em đã rời khỏi sư môn và ẩn danh, tại sao anh vẫn bám giết không buông? Hay sư muội nói thật là nhẹ như mây bay. Kể từ khi muội đi, muội còn nhớ không? Muội trong buổi truyền thừa của sư môn đánh bại tôi, sỉ nhục tôi, cả đêm không từ mà biệt. Muội có biết huynh đệ trên núi nói thế nào không? Họ nói tôi lòng dạ hẹp hòi, không dung được muội, đuổi muội đi. Được, nếu là như vậy, em nguyện quay về sư môn, làm rõ mọi chuyện và xin lỗi đại sư huynh. Muội chẳng lẽ không biết sao? Kể từ khi muội đi, sư phụ bế quan không gặp, cả sơn môn ai mà không biết. Vị trí kế thừa này căn bản không có ai có thể truyền lại được. Sư muội chi bằng tự phế võ công đi. Đã muội không muốn làm người của Yến Thanh môn nữa, vậy chi bằng mau chóng trả lại võ công của Yến Thanh môn cho Yến Thanh môn đi. Được, em đồng ý với anh. Em có thể tự phế võ công, nhưng anh phải thả anh ấy đi trước. Anh hết lần này đến lần khác lật lọng bảo em làm sao tin anh. Sư muội tốt của tôi, muội không cần tin tôi, bởi vì muội không có lựa chọn. Tôi thả hắn đi rồi, muội sẽ thả tôi đi sao? Cục u nhà ngươi còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân. Sư muội, bây giờ muội chỉ có 2 lựa chọn. Một là muội tự phế võ công, 2 là để hắn kinh mạch đứt hết. Ta đến 3 tính. Em phế. Đến ngươi rồi. Ngươi cũng đừng hòng sống yên. Tiểu nhân phương nào dám quản chuyện của Yến Thanh môn ta? Ngự Sâm, nếu muốn cứu nó, theo ta. Sư phụ, con biết ngay mà, chắc chắn là người ra tay cứu giúp. Xin người hãy cứu Ngự Sâm. Tối qua ta bịt mặt ra tay, chính là để không làm mâu thuẫn giữa các con thêm sâu sắc. Chỉ là bất bình, đứa trẻ đó có hiểu được tấm lòng của vi sư không? Sư phụ, xin người hãy cứu anh ấy. Đồng môn tương tàn, lỗi hoàn toàn ở con. Chỉ cần người chịu ra tay giúp đỡ, đệ tử cam nguyện chịu phạt. Yến Thanh môn lánh đời mấy chục năm, chính là không muốn dính vào mấy chuyện yêu đương của các người. Thật là hồ đồ. Cậu ta mà còn kéo dài mấy ngày, e là sẽ tàn tật suốt đời. Hừ, 1 năm, đúng là hồ đồ.
Con biết là người sẽ ra tay giúp đỡ mà. Chỉ cần người ra tay thì không có bệnh nào là không chữa khỏi. Cậu ta bây giờ đã bị thương kinh mạch. May mà thằng nhóc này bộ xương kinh kỳ khác với người thường. Nếu như có thể chữa khỏi, cậu ta chắc chắn là một mầm non tốt để luyện võ. Nhưng có thể chữa khỏi hay không thì phải xem tạo hóa của cậu ta. Sư phụ anh ấy bị liệt 5 năm rồi, mỗi ngày đều phải chịu đựng đau đớn, còn mở phòng khám từ thiện. Người như vậy không nên chết trong âm mưu. Sư phụ vốn dĩ không muốn tham gia vào mấy chuyện ân oán đó. Lần này không có lần sau đâu. Nhưng cũng không đảm bảo chữa khỏi được. Nếu như cậu ta la một tiếng đau, vậy thì khí tán gần cốt, sẽ đổ sông đổ biển hết. Xương cột sống cổ rất phức tạp, nhưng khớp xương hoạt động linh hoạt hơn người thường 3 phần. 27 năm rồi, lại có tướng xương như vậy. Sư phụ ý người là cấu trúc xương của anh ấy thích hợp luyện thủ pháp xoa bóp. Đâu chỉ là xoa bóp, khe khớp này bẩm sinh đã lớn hơn người thường 30 mm. Ngón tay bấm huyệt có thể tiết kiệm 3 phần sức. Đứa trẻ này vốn là người luyện võ. Chỉ tiếc là còn thiếu nửa tấc. Tâm Ngữ, em không sao chứ? Sao em lại ngốc như vậy? Vì cứu anh mà tự phế võ công, em không sao. Sư phụ đã giúp chữa trị cơ thể rồi. Có sư phụ ở đây, em sẽ từ từ hồi phục thôi. Và lại em tin là nếu là anh trong tình huống đó, anh cũng sẽ làm như vậy. Em là đệ tử của Yến Thanh Môn. Tại sao không nói cho anh biết? Năm đó chúng ta kết hôn hợp đồng. Điều thứ 8 là không hỏi xuất thân. Hơn nữa Yến Thanh Môn danh tiếng rất lớn, em lại là tự ý rời đi. Lỡ như bị lộ ra, sẽ gây ra cho anh và Yến Thanh Môn rất nhiều phiền phức không cần thiết. Là anh đã liên lụy em đã hy sinh vì anh quá nhiều. Đừng nản lòng, có sư phụ ở đây, cơ thể của anh từ từ khá lên thôi. Nắn xương mọc ngược vốn là đại kỵ, nhưng khớp xương của cậu lại có không gian bù trừ. Chân của cậu nếu chữa khỏi rồi, cậu có dự định gì? Một là con muốn học bản lĩnh của người, để cho người dân dưới núi đang phải chịu đựng nỗi đau bệnh tật, khi bị đau chân sẽ không còn phải cắn răng chịu đựng. Con muốn cả đời bảo vệ cho Tâm Ngữ được chu toàn. Lần này cô ấy đã hy sinh quá lớn. 3 là con muốn bên ngoài bức tường gạch xanh của Yến Thanh Môn, bách tính thiên hạ không còn phải quỳ gối cầu xin chữa bệnh. Khả năng chịu đau của xương ngón tay không tệ, bảo vệ Tâm Ngữ chu toàn. Vậy cậu có từng nghĩ học chút gì đó để phòng thân không? Ví dụ như nhận biết 36 huyệt tê trên cơ thể người. Lão gia tử ý người là lúc nắn xương, tiện thể tìm hiểu bộ điểm yếu của con người. Sư phụ người muốn dạy anh ấy võ công. Thủ pháp vốn không có thiện ác, cứu người hoàn toàn dựa vào lương tâm. Ta chỉ cảm thấy tiếc cho một thân gần cốt thiên phú dị bẩm này, còn không mau cảm ơn sư phụ. Các người đang nói gì vậy? Sao tôi không hiểu gì hết?
Sư phụ ông ấy à? Thèm muốn thân thể của anh đó. Nói bậy bạ. Cẩn thận. Không sao chứ? Mấy ngày nay có thể cảm nhận kiến bò trên chân. Thủ pháp của còn hơn mấy cái máy móc nhập khẩu, có tác dụng hơn nhiều. Yến vĩ thủ của Yến Thanh Môn vốn là thuật cầm nã, sư phụ đã sửa lại mới thành phép sờ xương. Cái này chưa từng truyền ra ngoài, nhưng nếu anh thật sự muốn học, ông ấy chắc chắn sẽ rất vui. Nhưng tôi muốn có thể mang thuật nắn xương của Yến Thanh Môn xuống núi. Nhưng mà sư phụ ghét nhất lấy y thuật đổi lấy tiền nhang khói. Không phải vì kiếm tiền, thì những phòng khám vô lương tâm kia vẫn đang lừa người. Lúc Tây y mổ để chữa trị đĩa đệm, họ căn bản không biết, chỉ chênh lệch mấy mm là có thể khiến người ta bị liệt. Tôi hy vọng có nhiều người hơn có thể giống như tôi, được tiếp nhận chính tông của Yến Thanh Môn, phép trị liệu nắn xương của Trung y. 7 ngày nay đôi chân của anh có thể hồi phục phần nào là nhờ vào thủ pháp nắn xương. Nhưng mà muốn để y thuật của Yến Thanh Môn xuống núi, e là tôi nghĩ kỹ rồi, quyết định học theo sư phụ của em. Vậy thì tốt quá rồi, biết đâu như vậy anh có thể thuyết phục sư phụ mang thủ pháp nắn xương của Yến Thanh xuống núi. Nhưng nếu anh nói luyện võ là để bảo vệ tốt cho em thì sao? Anh mau đi nói với sư phụ đi, em ở đây đợi tin tốt của anh. Tôi đã nghĩ thông suốt rồi. Nếu ông trời đã muốn ban cho tôi năng lực như vậy và cả trách nhiệm, tôi sẽ học một thân võ công và y thuật, bảo vệ chúng sinh thiên hạ, cũng bảo vệ tốt cho em, không để em chịu nửa điểm ủy khuất. Quy tắc của Yến Thanh Môn là truyền y không truyền đời. Thủ pháp nắn xương tinh thâm vi diệu, người dưới núi nóng vội ham lợi, sao có thể lĩnh hội được? Đây là lúc chúng con ở dưới núi mở phòng khám bệnh từ thiện tháng trước. Có một công nhân xây dựng bị chật đĩa đệm. Tây y muốn anh ta phẫu thuật, nợ 200.000 đồng. Nhưng tâm ngữ dùng thủ pháp đã nắn lại cuộc sống cho anh ta. Bây giờ anh ta có thể vác xi măng nuôi gia đình rồi. Đây là tấm thiệp cảm ơn do bọn trẻ vẽ. Giá đỡ của Tây y bán 3.000 đồng. Chúng con không lấy một xu, vì những gì bọn trẻ tặng con 300 con hạc giấy, còn hơn một số viện trưởng cơ thưởng trong văn phòng còn trong sạch hơn. Vậy người mà cậu chữa khỏi sao lại quay lại chụp sờ quang kiểm tra lại? Thủ pháp nắn xương có hiệu quả nhanh, nhưng người dân không tin vào những thứ không nhìn thấy được. Nhưng nếu chỉ chữa cho 100 người trên núi, không bằng xuống núi dạy vạn người tự kiểm tra, dù chỉ là để họ bớt dán 2 miếng cao dán. Bệnh lâu thành thầy. Hôm nay cậu nói năng đâu ra đấy nhỉ? Vậy cậu nói xem, trong mắt cậu, nắn xương Trung y là như thế nào? Còn Tây y chia cơ thể người ra thành các bộ phận để sửa chữa. Nhưng trưởng môn ngài dạy con, sờ xương phải phân biệt thần trước. Tây y chữa bệnh, Trung y chữa người. Con muốn để người dưới núi đều biết, tổ tiên của chúng ta đã đặt vũ trụ vào trong bộ xương này. Ngày nay đầy đường chụp cờ tờ cũng không ra, hư thực của tang tiêu, dao mổ không cắt đứt được, thất tình gây bệnh. Con là người bệnh, đau đớn mấy năm, đã tự mình trải nghiệm nỗi đau trong đó. Nếu ngài không muốn truyền tay nghề của Yến Thanh Môn xuống núi, thì thế gian này sẽ có nhiều người hơn, giống như con, chịu đựng nỗi đau vô tận. Cho dù cậu có thể thuyết phục được, thì làm sao để người lướt điện thoại hiểu được? Khí huyết tuần hoàn. Con nhờ sinh viên trường mỹ thuật vẽ lại phương thuốc nắn xương thành truyện tranh, để bọn trẻ vừa xem hoạt hình, vừa học cách massage cho ông bà. Chỉ cần ngài gật đầu đồng ý, con sẽ tận dụng của tập đoàn tiếp con, để Trung y mang lại phúc lợi cho nhiều người dân hơn. Thứ con muốn không phải là bảng hiệu vàng của Yến Thanh Môn. Con chỉ cần chiếc giường trị liệu 3 mét, để người dân biết chữa bệnh không nên khuynh gia bại sản. Trước đây chỉ coi mình là một kẻ vũ phu học y. Bây giờ mới hiểu, chỉ cần huyết mạch của nắn xương Yến Thanh vẫn còn chảy trong khớp. Lâm Ngự Sơn tôi, mỗi một mảnh xương tiếp xúc đều là xương sống mà nhân gian nên đứng thẳng. Luyện võ không phải để phá địch, là để cho những khúc xương nên thẳng, mãi mãi thẳng.
Lão bá, thập bát thức ân chịu quét rác của người, sao lại mang theo sát khí? Trưởng môn nói đêm nay gió lớn, sợ cậu bị lạnh co giật. Bảo lão phu thử xem, bộ quần áo mới của cậu có vừa vặn không? Vậy người phải đỡ cho chắc đấy. Dừng. Già rồi. Cơ thể không chịu nổi giày vò nữa. Cậu đi. Trưởng môn vẫn đang đợi cậu. Ban ngày so cước lực với đứa trẻ câm, ban đêm so tài với lão bá. Tiến Thanh Sơn này coi như bị anh làm cho gà bay chó sủa. Anh còn ra vẻ hơn tôi lúc đó nhiều. Còn cố nữa, cẩn thận biến anh thành người đồng châm cứu sống. Tay của Giang đại phu này còn ác hơn cả kim bạc của trưởng môn. Nhưng mà phân cân thác cốt thủ này lại rất thích hợp để nhào bột. Nếu có thể cả đời ở Hậu Sơn này phơi dược liệu hầm canh bổ thì tốt biết mấy. Đợi phòng khám dưới núi mở cửa, em phụ trách ngồi khám bắt mạch, anh phụ trách bốc thuốc sắc canh. Cũng có thể ngày ngày gặp nhau. Khắp thiên hạ, người có thể một chiêu đánh ngất tôi cũng chỉ có sư phụ. Lẽ nào sư phụ đã phát hiện ra? Sư phụ tốt của ta, lẽ nào người thật sự thương yêu đồ đệ cưng của người sao? Người thật đánh bị thương ta cũng không muốn giúp ta. Nếu ai cũng khinh bỉ ta, coi ta là con cờ bị bỏ đi, vậy thì ta sẽ cho các người tất cả đều biết thế nào là mạnh ta do ta, không do trời. Sao ngay cả một thằng què không xử lý được? Anh thật sự cho rằng tôi là bị một thằng què đánh bại sao? Không giấu gì anh, sư phụ tôi đã đích thân xuống núi ra tay. Dựa vào thực lực của ông ấy, trong vòng 3 tháng đủ để khiến cho tên què đó đứng dậy. Tôi nói cho anh biết, tôi không có được tập đoàn BE thì không ai được sống yên ổn. Thứ anh muốn là cả tập đoàn BE, còn tôi muốn cả phòng khám. Nếu như ông nội của anh gật đầu đồng ý, một tên què thì có thể làm nên trò trống gì? Lữ tiên sinh, anh có cao kiến gì? Anh có lẽ đã quên tôi làm nghề gì rồi? Được. Tôi thích nhất là hợp tác với người biết ứng biến. Sao rồi? 3 tháng không gặp được Lâm Ngự Sâm. Ông nội sốt ruột quá nên đổ bệnh rồi. Một châm này vừa có thể giúp ông nội kéo dài mạng sống, vừa có thể làm suy nhược tinh thần. Tôi có thể đảm bảo trước buổi họp báo ngày mai, để ông nội tự mình thông báo anh là người thừa kế. Các người muốn làm gì? Ông nội, châm này có thể giúp người thông kinh mạch bị tắc nghẽn của người. Châm thứ hai có thể khiến người im lặng đến sáng mai. Ông nội, người cứ yên tâm, giao tập đoàn cho con đi. Họp báo, còn 2 tiếng nữa là bắt đầu rồi. Nhớ kỹ, tinh thần của Yến Thanh Môn có thể cứu người.
Ghi nhớ lời dạy của sư phụ. Bây giờ con đã mất hết võ công, thứ có thể dựa vào ngoài Ngự Sâm chỉ có y thuật của con thôi. Trưởng môn yên tâm, con sẽ chăm sóc tốt cho cô ấy. Lâm lão gia, xin hãy nhận phỏng vấn của chúng tôi. Ngài nói vài câu đi. Hôm nay tổ chức sớm, họp báo là vì chúng tôi phát hiện những năm nay của Lâm Ngự Sâm hành vi dơ bẩn. Hôm nay chúng tôi phải công bố cho mọi người biết. Chúng tôi đã điều tra rõ Lâm Ngự Sâm tai nạn xe 3 năm trước hoàn toàn là do anh ta lái xe sau khi uống rượu gây ra. Lái xe say rượu. Hơn nữa, anh ta còn biển thủ công quỹ để ém nhẹm chuyện này. Gần đây, anh ta lại bị một người tên là Giang Tâm Ngữ mê hoặc, dụ dỗ, khiến tập đoàn BE chịu tổn thất nặng nề. Đúng vậy, qua điều tra của tôi, Giang Tâm Ngữ, người này nữ cải nam trang vào Yến Thanh Môn của tôi, đã là phá hoại quy tắc của Yến Thanh Môn chúng tôi. Bây giờ lại giúp Lâm Ngự Sâm tranh giành quyền thừa kế. Đủ loại thủ đoạn bẩn thỉu, không từ thủ đoạn nào. Lâm lão tiên sinh, đây là thật sao? Ngài nói một câu đi, Lâm lão tiên sinh. Ông nội biết được của Lâm Ngự Sâm hành vi dơ bẩn, tức giận đến công tâm, bất ngờ bị đột quỵ, bây giờ không thể nói chuyện. Nhưng ông nội lúc còn tỉnh táo đã ký văn kiện thừa kế. Di chúc đã được công chứng, đã ghi rõ. Nếu Lâm Ngự Sâm hành vi không đúng đắn thì tôi, cũng chính là Lâm Phong, sẽ là người thừa kế của tập đoàn BE. Lâm Phong, nhà họ Lâm sắp đổi chủ rồi. Khoan đã. Khoan đã. Khoan đã. Họp báo người thừa kế. Bản thân tôi không có mặt, sao mà tính được? Ông nội, để người lo lắng rồi. Khoảng thời gian này, con luôn ở Yến Thanh Môn, tiếp nhận trị liệu, không thể liên lạc với người. Xin người tha thứ. Sao có thể đứng dậy được? Bảo an đâu? Đưa tên phản bội gia tộc này đuổi ra ngoài cho tôi. Anh ta không có tư cách tham gia họp báo. Anh ta căn bản không có thư mời. Chuyện này là sao? Lâm đại thiếu gia, chân của cậu khỏi cũng đúng lúc thật. Lữ Bất Bình tiên sinh, tôi phải cảm ơn ơn không giết của ngài, để tôi và sư phụ khổ luyện trong núi mới có thể tái sinh từ lửa. Thưa quý vị, là của Yến Thanh Môn, phương pháp chữa trị bằng nắn xương trung y đã giúp đôi chân của tôi khỏi hẳn. Yến Thanh Môn, hôm nay tôi quay lại đây, chuyện chưa giải quyết phải giải quyết, chuyện chưa giải quyết phải giải quyết, chuyện chưa giải quyết phải giải quyết. Thì sao chứ? Ngự Sâm, cho dù đôi chân này của cậu đều đã khỏi rồi, những việc cậu đã làm trước đây, những chuyện bẩn thỉu đó, đã sớm không có tư cách để thừa kế tập đoàn BE. Đúng vậy, lái xe say rượu. Tôi đã sớm điều tra rõ thủ đoạn của các người. Đây là của 3 năm trước, báo cáo kiểm tra tai nạn xe của Lâm Ngự Sâm, nồng độ cồn trong máu. Báo cáo kiểm tra hiển thị là không. Báo cáo giám định xác xe hiển thị phanh xe bị hệ thống phá hoại bởi con người. Tiếc là đã qua 3 năm, hung thủ đã không tìm thấy nữa. Phải không ca ca? Cố ý giết người. Vợ của cậu ở Yến Thanh Môn chúng tôi, nữ cải nam trang, ẩn nấp hơn 20 năm. Cậu chỉ dựa vào một bản báo cáo này, chúng tôi làm sao biết được các người rốt cuộc có đang nói dối không? Lúc sư phụ nhặt được tôi, đã sớm biết tôi là con gái. Ông ấy nói người chữa bệnh không phân biệt nam nữ, chỉ phân biệt thiện ác. Tư chất của Tâm Ngữ hơn ta 10 lần, nên phá bỏ quy củ cũ, dạy không phân biệt. Phòng livestream của chúng ta, người hâm mộ hiện tại đã vượt qua 20 vạn rồi. Người dùng bạn có gì muốn nói không nói không? Tránh ra, tránh ra. Cho dù những chuyện vớ vẩn này của cậu là thật, chỉ nói mồm là có thể thắng sao? Cậu đấu lại được tôi sao? Hôm nay tôi đến đây không phải để tranh giành với anh. Tôi muốn nhân buổi họp báo này cho bản thân và thuật nắn xương trung y truyền thống. Hôm nay đến đây, tôi còn muốn một số chuyện chưa xong. Chứng minh chỉ dựa vào cậu ngày ngày trốn sau lưng phụ nữ,
Cậu có tư cách gì đại diện cho nắn xương trung y? Được, vậy chúng ta hãy so tài. Ai có thể chữa khỏi trước bộ xương hư hỏng này của cậu? Nếu tập đoàn BE đã muốn mở phòng khám, chúng ta hãy thi đấu thuật nắn xương. Vừa hay, chúng tôi có một cao thủ ở đây. Sư huynh, trước khi sư phụ xuống núi, đã đặc biệt bảo tôi vì mang theo một thứ. Người chữa bệnh giữ chữ chính. Tôi muốn cậu từ dưới đất nhặt bức thư pháp này lên. Chỉ dựa vào cậu. Vậy thì thử xem. 3 ván thắng 2. Ván đầu tiên sờ xương đoán bệnh. Ván thứ 2 nắn lại khớp. Ván thứ 3, ai thua thì người đó cút khỏi giới trung y. Lần này để tôi thi với cậu. Chỉ dựa vào cậu. Một hai năm trước gãy xương thuyền, tuy đã dùng thảo dược chữa trị, nhưng chưa được nắn chỉnh hoàn toàn. Bây giờ trời mưa vẫn còn đau nhói phải không? Chuẩn quá. Giỏi thật. Gãy xương quay, bó bột 3 tháng mới có thể khỏi hẳn. Thật sao? Thật đó. Lữ đại phu cho anh bao nhiêu tiền để giả vờ bị thương? Đồ lừa đảo. Họ đã trừ của 3 tháng lương. Đồ lừa đảo. Được rồi, ván này không tính, đi xuống. Thì ván thứ 2 luôn nắn lại khớp. Bán chật khớp cột sống, cần dùng lực kéo đỉnh sọ mới có thể hồi phục thuận lợi. Bán chật, hoàn toàn không cần kéo xương sọ, gây ra tổn thương lần 2. Chỉ cần dùng thủ pháp nắn xương của Yến Thanh Môn là có thể nắn lại mà không đau. Giỏi quá. Múa rìu qua mắt thợ. Ván cuối cùng thi với ông ấy. Thi với ông ấy. Các người có dám nhận không? Ông nội là con cháu bất hiếu, không thể ở bên cạnh người. Trong khoảng thời gian vừa qua, con ở dưới sự chỉ dẫn của dẫn môn Yến Thanh Môn đã được chân truyền y thuật. Người có thể tin con không? Chỉ 1 tháng rưỡi đã được chân truyền. Cậu đang đùa cái gì vậy? Ông nội hèn hạ vô liêm sỉ. Cậu vì chiến thắng lại điểm vào của ông nội huyệt Á Môn và huyệt Cúc Trì, khiến ông không nói được. Đau đớn vô cùng. Sắc mặt đã trở lại bình thường. Trung y rất lợi hại. Hoa Đà, cậu có biết tại sao cậu lại thua không? Lúc tôi xuống núi, trưởng môn từng nói với tôi, kim của Yến Thanh Môn vừa có thể cứu người, cũng có thể giết tâm. Nhưng đừng để hận thù đâm thủng chính mình. Người chữa bệnh giữ chữ chính mới có thể thiên nhân hợp nhất. Mong Bất Bình huynh sớm ngày buông bỏ chấp niệm trong lòng, trở về với gốc rễ của người thầy thuốc. Được, tôi thừa nhận y thuật của cậu quả thực có vài phần xuất sắc. Nhưng người chữa bệnh không chỉ học y, còn phải rèn luyện thân thể. Cậu có dám thi đấu với tôi không? Bất Bình huynh mời. Quyền cước không có mắt, tôi không đảm bảo hôm nay cậu có thể sống sót bước ra ngoài. Bất Bình có được sự tự tin như vậy là tốt rồi. Cậu có biết cả đời tôi ghét nhất là gì không? Tư chất.
Tại sao tôi khổ luyện mấy chục năm, luôn bị những người như các cậu được gọi là có tư chất đè đầu cưỡi cổ dựa vào cái gì? Lại nào. Tại sao tôi khổ luyện hơn 20 năm vẫn không đánh lại cậu? Võ học chưa bao giờ quan tâm đến mạnh yếu. Tôi khuyên anh nên sớm dừng tay đi. Tôi lấy mạng của cậu. Đủ rồi. Thắng làm vua. Nếu cậu đã thắng, tất cả những thứ này đều là của cậu. Tôi không có gì để nói. Anh sai rồi. Tôi quay lại, không phải để tranh giành với anh, mà là hợp tác. Hợp tác. Cậu đang thương hại tôi sao? Không phải thương hại, là thấu hiểu. Thật ra tôi biết anh luôn rất đau khổ. Đây là giấy tờ tùy thân của anh. Tôi đã sớm biết anh là con riêng của cha. Bao nhiêu năm nay anh luôn sống trong đau khổ, nên anh không ngừng tranh giành. Thật ra là muốn chứng minh bản thân. Sao cậu biết được? Vì tôi biết chúng ta là anh em. Mấy năm tôi bị bệnh ở chân, trong nhà luôn là anh lo liệu, cho nên anh phù hợp hơn tôi để có được quyền thừa kế của nhà họ Lâm. Ngự Sâm nói đúng, ta đã già rồi. Tương lai của nhà họ Lâm là của các con. Ông nội, con không muốn thừa kế nhà họ Lâm, con chỉ muốn phòng khám. Bao nhiêu năm nay luôn là Lâm Phong lo liệu việc nhà. Anh ấy có đầu óc kinh doanh hơn con. Con đã nghĩ kỹ chưa? Con nghĩ kỹ rồi. Phòng khám là ước mơ, còn nhà họ Lâm phù hợp với anh ấy hơn. Cậu thật sự muốn giao nhà họ Lâm cho tôi? Không phải giao cho anh, là cùng nhau kinh doanh. Dù sao đi nữa, chúng ta đều là người một nhà. Được, tôi đồng ý với cậu. Tôi sẽ kinh doanh tốt nhà họ Lâm, không phụ lòng tin của cậu. Sư huynh, anh muốn đi đâu? Chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Còn muốn làm gì? Đừng có quá đáng. Lâm Phong, anh đừng bị lừa. Anh đừng quên, trên thế giới này, người đáng tin cậy chỉ có bản thân. Anh quên rồi sao? Anh từng bước đi lên, lẽ nào là do người khác ban cho anh sao? Nhưng họ là người nhà của tôi. Hôm nay anh thua rồi, anh sẽ mãi mãi bị họ đè đầu cưỡi cổ. Cảm giác này tôi hiểu rõ hơn anh. Nhưng mà không có nhưng mà gì cả. Anh mạnh hơn họ. Hôm nay thua rồi, nhưng dựa vào năng lực kinh doanh của anh, chúng ta vẫn có thể tiếp tục chiến đấu. Tôi nhất định sẽ giúp anh. Sư huynh, xin lỗi. Cô còn muốn nói gì nữa? Từ nhỏ đến lớn, tôi cái gì cũng tranh với huynh. Bởi vì tôi là con gái, nên sư phụ cũng luôn thiên vị tôi hơn. Cô còn muốn làm gì? Huynh chăm chỉ hơn tôi, cũng khổ luyện hơn tôi, nhưng lại luôn không được sự chú ý của sư phụ. Tôi biết trong lòng huynh khổ, nên tôi chưa bao giờ thật lòng hận huynh. Tôi càng không muốn với huynh tranh giành vị trí trưởng môn. Tôi chỉ sợ nói cho người khác biết tôi là con gái. Ở trên núi 20 mấy năm, bây giờ nói những lời này đã muộn rồi. Giữa tôi và cô chỉ có một người có thể thắng. Tôi không muốn thấy huynh bị thù hận che mắt nữa. Trong lòng tôi, huynh mãi mãi là đại sư huynh của tôi. Về với tôi đi, buông bỏ những hận thù và ân oán này. Sư phụ ông ấy không trách huynh đâu. Buông bỏ. Ở trên núi hơn 20 năm, tôi đã sớm hiểu ra một đạo lý trong thế giới cá lớn nuốt cá bé này. Người mạnh sẽ luôn nắm bắt cơ hội. Hơn 20 năm cuộc đời ở Sơn Môn, tôi khắp nơi bị các người đè nén. Tôi là đại sư huynh của Yến Thanh Môn. Dựa vào cái gì mà vị trí trưởng môn không phải của tôi? Nếu Yến Thanh Môn không giữ được tôi, vậy thì tôi sẽ tự mình ở dưới núi, tự mình tạo ra một vùng trời. Sư huynh, sư phụ ông ấy thật ra đều biết cả. Ông ấy chỉ là không giỏi bày tỏ mà thôi. Sao huynh biết? Đây không phải là của ông ấy thử thách chứ? Người thầy thuốc có lòng nhân từ, tâm quan trọng hơn kỹ thuật. Về với tôi đi.
Chúng ta cùng nhau đưa sư môn phát triển rực rỡ. Về thì dễ, nhưng sư phụ, ông ấy chưa chắc đã dung nạp được tôi. Sư phụ. Sư phụ đến rồi. Ba tháng này, chị loe cho những người ăn mày, nối xương gãy cho công nhân. Lúc ta nắn xương cho 109 người, họ gọi ta là lão thần tiên, nhưng không biết ta là một lão già cố chấp. Sư phụ, người không phải nói tuyệt học của Y gia mang vào quan tài sao? 3 tháng này, người luôn cùng chúng con khám bệnh từ thiện. Sư phụ già rồi, ở trên núi chán rồi, cũng muốn xuống núi đi dạo. Từ ngày đầu con xuống núi, ta đã đi theo con rồi. Mấy tháng này, ta thấy con và Lâm công tử cứu người giúp đời. Thủ pháp chính quy của Yến Thanh Môn được dùng vào nơi cần thiết, làm thầy thấy. Vậy lúc con về trộm, lấy sách cổ, người cũng thấy rồi. Thằng nhóc con vẫn là sư phụ để sách ra ngoài, không thì sao con tìm được. Yến Thanh Môn luôn giữ vững truyền thống tuyệt học không xuống núi. Ngày nay ở đã lâu, Thái thúc Thương tiên sinh công khai xuất hiện trước công chúng, xin hỏi rốt cuộc là vì chuyện gì? 3 tháng trước, có người hỏi ta, những tờ giấy mốc meo trong tay ta rốt cuộc có thể chữa được mấy người dân bị đau lưng đau chân. Cuốn Yến Thanh Thác Cốt thập pháp này ta đã chép 40 năm, mới dám bàn chút tâm đắc. Nhưng người trẻ này đã biến nó thành sách y sống biết nói. Ngự sâm và tâm ngữ không phụ sự truyền thừa của Yến Thanh Môn. Họ đã dùng kỹ thuật tốt hơn vào những nơi cần thiết hơn. Ngày nay chúng sinh thiên hạ cần những thứ này, đã được lưu truyền ngàn năm. Thủ pháp nắn xương trung y truyền thống để cứu giúp nhiều người hơn. Ta là trưởng môn của Yến Thanh Môn, càng có trách nhiệm đưa những kỹ thuật này đơm hoa kết trái. Chính là sơn môn có thể phá, y đạo không cô độc. Lão phu hôm nay xin một chút riêng tư, muốn nhận Ngự Sâm làm đệ tử của mình và đưa phòng khám trung y của Yến Thanh Môn xuống núi phát triển rực rỡ. Không biết Ngự Sâm tiểu huynh đệ ý kiến thế nào? Vô cùng vui lòng. Trong lòng con đã sớm coi người là người thầy truyền dạy và giải đáp thắc mắc. Bộ xương này của cậu đã xác định y đạo thì nên hiểu võ dùng cho y. Y chứa đựng võ học. Năm đó sư phụ ở trước sơn môn hỏi con, thương nhân theo đuổi lợi nhuận, võ giả cầu thắng. Vậy người chữa bệnh cầu gì? Cậu nói xem nào. Vì trong lòng người chữa bệnh không có nhà giàu nhà nghèo, chỉ có nhà bệnh. Hay không vì tranh thắng, xương có thể co có thể duỗi. Co là vì nỗi khổ của nhân gian, duỗi là để giữ xương sống của người thầy thuốc. 3 người chữa bệnh cầu nhân, sửa người trước sửa mình, chữa thân như chữa đời. Võ giả đoạn giang, y giả nối mạng, đoạn dễ nối khó. Cho nên tông sư thiên hạ đều hướng tử mà sinh.